Công an xin kính chào quý vị khán giả. Quý vị đang quay trở lại với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Bản tin hôm nay ngày 8 tháng 7 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Tàu nghiên cứu mới nhất và lớn nhất của Trung Quốc sắp đến thăm dò ở Hoàng Sa. Bắc Kinh khẳng định chỉ nhằm mục đích nghiên cứu tốt đẹp, nhưng nhiều nước không khỏi lo ngại. Trong khi đó, quan chức ngoại giao hàng đầu của ông Biden ở châu Á bất ngờ tuyên bố Mỹ không ủng hộ độc lập cho Đài Loan. Cụ thể là như thế nào? Hòn đảo Tự Trị vẫn quyết tâm bảo vệ chủ quyền. Mới đây, Đài Loan tăng cường phòng thủ với xe bọc thép báo gấm sử dụng loại đạn mới tự sản xuất. Cùng lúc đó, Biển Đen được xem là sân sau của Nga cũng đang dậy sóng vì hàng loạt động thái gây căng thẳng. Chiến hạm Mỹ diễn tập bắn đạn thật hoành tráng trên Biển Đen, gửi thông điệp răn đe tới Moscow. Dù vậy, Nga vẫn đang kỳ vọng về đàm phán ổn định chiến lược với Mỹ ngay trong tháng 7. Một số tin nóng khác, quân đội Mỹ âm thầm rời đi giữa đêm mà không thông báo cho Afghanistan. Mỹ lo ngại về số phận của tòa nhà sinh đôi với chung cư sụp đổ ở Florida. Biến chủng Delta được xem là yếu tố thay đổi cục diện chống Covid-19, buộc thành phố Sydney phải kéo dài phong tỏa. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin quốc tế ngay sau đây. Thưa quý vị, Trung Quốc mới đây lên kế hoạch gửi tàu nghiên cứu mới nhất và lớn nhất của nước này đến tuần hành, khảo sát quanh quần đảo Hoàng Sa thuộc chủ quyền Việt Nam. Dù Bắc Kinh khăng khăng, mục đích của tàu nhằm phục vụ nghiên cứu hàng hải và khí tượng, đóng góp cho lợi ích cộng đồng. Tuy nhiên, các đội tàu nghiên cứu Trung Quốc hiếm khi nào được các nước hàng xóm hoan nghênh đến Biển Đông vì những động cơ khó lường. Theo báo South China Morning Post, Trung Quốc sẽ gửi tàu nghiên cứu Trung Sơn đến quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam vào tháng 10 sắp tới, nhằm nỗ lực nghiên cứu và tìm hiểu điều kiện tự nhiên ở vùng biển giàu tài nguyên này. Tàu Trung Sơn do nhà máy đóng tàu Giang Nam Thượng Hải chế tạo đã được bàn giao cho các nhà nghiên cứu trường đại học Trung Sơn cùng tên. Giáo sư Yu Weidong, một chuyên gia về khí tượng học ở trường này cho biết, con tàu sẽ đến Hoàng Sa để tìm hiểu về hơi ẩm ở vùng ranh giới phía Tây Biển Đông cùng các vùng biển lân cận nhằm có thể cung cấp hỗ trợ khoa học trong phòng chống thiên tai. Biển Đông là nguồn chủ yếu hình thành hơi ẩm, gây mưa và bão lớn hàng năm càn quét miền Nam Trung Quốc, phá hủy nghiêm trọng hệ sinh thái nước này. Ông Du cho biết tàu nghiên cứu sẽ tập trung vào các nhiệm vụ như phân tích không khí đại dương, thu thập dữ liệu về đáy biển, hệ sinh thái biển và khảo cổ học. Tàu Trung Sơn lớn đến nỗi được gọi là phòng thí nghiệm khổng lồ trên đại dương. Nó dài hơn 114 m, rộng hơn 19 m và có độ dạn nước gần 6.900 tấn. Đáng chú ý, trong khi Bắc Kinh khăng khăng họ chỉ nghiên cứu phục vụ khoa học và đời sống của người dân, thì nhiều hoạt động nghiên cứu khảo sát của tàu Trung Quốc luôn bị các nước ven Biển Đông nghi ngờ. Trung Quốc đã đơn phương vẽ ra cái gọi là đường chín đoạn nhằm nêu yêu sách chủ quyền phi lý với phần lớn diện tích Biển Đông. Nước này còn chiếm đóng trái phép nhiều thực thể thuộc hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam. Ông Kurt Campbell, nhà ngoại giao hàng đầu của chính phủ Mỹ ở châu Á, cho biết rất kinh ngạc trước sự trỗi dậy nhanh chóng của Trung Quốc trên chính trường thế giới và khẳng định Washington sẽ dấn bước sâu hơn ở khu vực Đông Nam Á để kiềm hãm xu thế mà họ lo ngại. Tuy nhiên, ông Campbell cũng nhấn mạnh không ủng hộ cho độc lập của Đài Loan và hiểu rõ những vấn đề nhạy cảm có liên quan. Tuyên bố đáng chú ý nêu trên được ông Kurt Campbell, điều phối viên Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương thuộc Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ đưa ra gần đây, ngay sau bài phát biểu của Chủ tịch Tập Cận Bình nhân kỷ niệm 100 năm thành lập Đảng Cộng sản Trung Quốc. Trong đó, ông Tập nhấn mạnh thống nhất Đài Loan là một nhiệm vụ lịch sử và là cam kết không thể lay chuyển của Trung Quốc. Nói về vấn đề này, ông Campbell bày tỏ, chúng tôi ủng hộ phát triển mạnh mẽ mối quan hệ không chính thức với Đài Loan. Chúng tôi không ủng hộ Đài Loan độc lập. Chúng tôi hoàn toàn nhận thức và hiểu rõ tính chất nhạy cảm của vấn đề Đài Loan. Dù vậy, quan chức ngoại giao Mỹ cho biết thêm, chúng tôi luôn tin tưởng Đài Loan có quyền được sống trong hòa bình. Chúng tôi muốn nhìn thấy họ đóng góp vai trò trên toàn cầu, đặc biệt trong những lĩnh vực như vaccine và đẩy lùi dịch bệnh. Đài Loan không nên bị cô lập khỏi cộng đồng quốc tế. Hoa Kỳ không thiết lập quan hệ chính thức với Đài Loan, nhưng là cường quốc hậu thuẫn mạnh mẽ nhất và là bên cung cấp vũ khí lớn nhất của hòn đảo, giúp Đài Bắc nâng cao khả năng phòng vệ trước nguy cơ bị tấn công từ bên kia eo biển. Mặt khác, quan chức Mỹ Kurt Campbell bày tỏ chính quyền Tổng thống Joe Biden sẽ nỗ lực thúc đẩy các chiến lược bền vững ở Đông Nam Á, cho rằng sự gắn kết ở khu vực này là chìa khóa cho thành công của chính sách Mỹ tại Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Thưa quý vị, cũng về câu chuyện phòng thủ ở Đài Loan, một nhà máy sản xuất quân sự vừa giành được hợp đồng sản xuất đạn dược chống tăng cho biến thể của xe bọc thép có tên là Báo Gấm mà Đài Loan phát triển nội địa. Thiết giáp này sẽ được trang bị súng cối 105mm. Theo cơ quan quốc phòng Đài Loan, hợp đồng vũ khí trị giá gần 500.000 đô la giúp sản xuất đạn mới sẽ được dùng thử nghiệm trên 2 khẩu pháo chống tăng nòng 105mm mua từ nước ngoài, dự kiến giao cho Đài Loan vào tháng 9. 2 khẩu pháo này được gắn trên 2 nguyên mẫu xe thiết giáp Báo Gấm.
Theo tờ Taiwan News dẫn lời các quan chức quân sự cho biết, pháo chống tăng mới được kỳ vọng có độ giật thấp hơn 70% so với các loại súng có cùng cỡ nòng hiện đang được sử dụng ở Đài Loan, từ đó giúp cho thiết giáp báo gấm ổn định hơn khi bắn. Ông Tô Tử Vấn, nhà phân tích cấp cao tại Viện Nghiên cứu An ninh Quốc phòng Đài Loan cho biết, các khẩu pháo chống tăng cỡ nòng 105mm sử dụng lò đạn mới do Hòn Đảo chế tạo có khả năng xuyên thủng lớp vỏ dài 200mm xe thiết giáp của đối phương. Điều này giúp cho thiết giáp báo gấm của Đài Loan sở hữu năng lực mạnh mẽ hơn trong việc đẩy lùi đòn tấn công đổ bộ của kẻ địch xâm chiếm hòn đảo. Chuyển sang những diễn biến mới về căng thẳng Mỹ-Nga, theo đài CBS cho biết hôm 6 tháng 7, tàu khu trục USS Ross của Hải quân Mỹ vừa rời cảng Odessa của Ukraine, tiến hành diễn tập bắn đạn thật trên Biển Đen. Việc này nằm trong khuôn khổ cuộc diễn tập gió biển 2021 của Mỹ, NATO và các đồng minh ở ngoài khơi bán đảo Crimea. Đáp lại, Nga đã có những phản ứng mạnh mẽ. Theo phóng viên của CBS có mặt trên tàu USS Ross, khu trục hạm này đã di chuyển 5.000 dặm từ bờ đông Hoa Kỳ đến vùng Biển Đen được xem như sân sau của Nga, giữa lúc mối quan hệ giữa Moscow với Washington và phương Tây nói chung vẫn còn rất căng thẳng. Trong cuộc diễn tập mới đây của tàu USS Ross, Hải quân Mỹ đã thực hành bắn vào các xuồng tấn công và chiến đấu cơ, được xem như các mục tiêu mô phỏng khí tài của đối phương. Cùng lúc đó, Nga đã điều 4 tàu giám sát mọi hành động của chiến hạm Mỹ, đồng thời tiêm kích của Nga cũng bay vòng quanh ở phía trên. Hạm trưởng John Dixon, người có 20 năm phục vụ Hải quân Mỹ, cho biết với phóng viên CBS rằng ông không lo ngại về hành động của Nga. Trung tá John cho rằng chỉ khi Nga hành động ở phạm vi gần hơn và ở mức độ mạnh mẽ hơn thì xung đột mới có nguy cơ nổ ra. Ông John cho hay nếu ai đó nhắm bắn vào bạn, đó có thể là tín hiệu cảnh báo cần thực hiện các biện pháp phòng vệ. Và nếu ai đó tỏ ra hung hăng và bạn cảm thấy bị đe dọa, bạn có quyền bảo vệ chính mình. Hồi tuần trước, Nga đã bắn cảnh cáo tàu khu trục Anh Defender ở vùng biển ngoài khơi bán đảo Crimea, làm dấy lên căng thẳng sục sôi. Trung tá John cho biết tàu USS Ross diễn tập cách xa hàng dặm đối với khu trục xảy ra sự cố nói trên. Hơn nữa, chiến hạm Mỹ còn trang bị hỏa lực mạnh mẽ, bao gồm các tên lửa Tomahawk và Harpoon và cả ngư lôi. Chỉ huy John so sánh chúng giống như con dao Thụy Sĩ sắc bén của chiến hạm Hoa Kỳ, đảm bảo có thể chống lại các đòn tấn công của tàu chiến, máy bay chiến đấu, thậm chí là tàu ngầm của đối phương. Trong khuôn khổ cuộc diễn tập gió biển năm 2021, Hải quân Mỹ muốn thể hiện sức mạnh đó để trấn an các đồng minh của mình. Chỉ huy John nói với CBS rằng thông điệp ở đây chính là không phận và lãnh hải quốc tế thuộc về tất cả mọi người, chúng không thuộc về một quốc gia đơn lẻ nào. Cũng liên quan đến mối quan hệ Moscow và Washington, hãng thông tấn RIA dẫn lời Thứ trưởng Ngoại giao Sergei Ryabkov Nga cho biết nước này sẽ mở đầu vòng đàm phán về ổn định chiến lược hạt nhân với Hoa Kỳ trong tháng này. Trước đó, tại hội nghị thượng đỉnh ở Geneva, Thụy Sĩ, Tổng thống Mỹ Joe Biden và Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nhất trí sẽ bắt tay vào đối thoại ổn định chiến lược song phương theo hình thức liên cơ quan. Từ đó tạo cơ sở cho các biện pháp kiểm soát vũ khí và giảm thiểu những rủi ro trong tương lai. Thứ trưởng Nga cũng bày tỏ phía Mỹ sẽ tán thành hình thức tổ chức đối thoại diễn ra ở nhiều cấp độ. Đồng thời, Nga cũng hy vọng tiến trình đàm phán này sẽ trở thành một định dạng đối thoại giữa hai nước trong thời gian tới. Thưa quý vị, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cho biết vào hôm 6 tháng 7, Iran đã lên kế hoạch làm giàu kim loại urani lên 20%. Hành động này có thể khiến cuộc đàm phán nối lại thỏa thuận năm 2015 bị đình trệ. Mỹ cũng đã bày tỏ sự tức giận, gọi động thái của Iran là một bước thụt lùi đáng tiếc. Giới chức Mỹ và châu Âu nói rõ hành động của Iran sẽ làm phức tạp, thậm chí hủy hoại những nỗ lực hiện tại để đưa các bên tái cam kết thỏa thuận hạt nhân năm 2015. Tehran đã sản xuất một lượng nhỏ kim loại urani vào năm ngoái nhưng chưa làm giàu. Đó là một việc vi phạm thỏa thuận, bởi vì điều khoản đã cấm mọi hành động đối với kim loại urani mà có thể dùng để sản xuất lõi bom hạt nhân. Anh Phát Đức hôm 6 tháng 7 đã thông cáo chung bày tỏ quan ngại sâu sắc đối với quyết định của Iran. Iran không có nhu cầu dân sự đáng kể để phải nghiên cứu và sản xuất kim loại urani. Hành động của họ rõ ràng là một bước tiến mới để phát triển vũ khí hạt nhân, trích thông báo có đoạn viết. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price cho biết Washington lo ngại Tehran sẽ tiếp tục vi phạm thỏa thuận. Ông Price gọi đó là một bước lùi đáng tiếc đối với Iran, đặc biệt là khi Mỹ đã thể hiện thành ý và sự sẵn sàng quay lại thỏa thuận. Trong một thông tin đáng chú ý khác, thưa quý vị, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên đang đối mặt với tình trạng khan hiếm lương thực nghiêm trọng do vụ mùa thất thu và sự sụt giảm trao đổi thương mại với Trung Quốc cũng như các lệnh trừng phạt quốc tế. Trong những tháng gần đây thì giá lương thực trong nước liên tục biến động. Do đó thì nhà nước đã thành lập một tổ chức quốc gia để giám sát và xử lý nạn đầu cơ tích trữ lương thực trục lợi.
Tổ chức mới có tên chính thức là Lực lượng đặc nhiệm ngày 17 tháng 6, được thành lập tạm thời ở các tỉnh, thành phố và quận huyện và sẽ giải thể khi tình hình giá cả lương thực bình ổn. Các cơ sở đã chính thức đi vào hoạt động từ ngày 25 tháng 6. Mỗi đơn vị gồm 3 đến 4 người tiến hành kiểm tra ngẫu nhiên các hộ kinh doanh. Trước đó, Bộ An ninh xã hội và các đơn vị kỷ luật có sự tham gia của người dân địa phương được chính phủ Triều Tiên giao trách nhiệm giám sát và xử lý các vấn đề liên quan đến thực phẩm. Tuy nhiên, các tổ chức này hầu như không thể kiểm soát được các cá nhân, tập thể kinh doanh thực phẩm ở quy mô lớn và có trường hợp còn nhận tiền hối lộ và làm ngơ với các hoạt động kinh doanh phạm pháp. Lực lượng đặc nhiệm mới thành lập đã được nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un trao quyền thi hành chính sách thiết quân luật xử lý những người vi phạm. Thưa quý vị, quân đội Mỹ đã rời bỏ căn cứ không quân chiến lược ở Afghanistan vào giữa đêm mà không có một lời thông báo cho đồng minh Afghanistan. Theo thông tin từ tân chỉ huy của căn cứ Bagram, hơn nữa binh lính Mỹ còn thẳng tay sập nguồn điện và để lại 5.000 tù nhân Taliban trong các buồng giam. Quân đội Mỹ rút khỏi căn cứ không quân Bagram nhanh đến ngỡ ngàng. Tân chỉ huy của căn cứ này, Kohistani, nói rằng quân đội Afghanistan đã biết Mỹ sẽ sớm rời đi, nhưng không ngờ đến việc họ bỏ lại căn cứ vào lúc 3 giờ sáng mà không có một lời thông báo cho các đơn vị địa phương đang làm nhiệm vụ tuần tra nhanh vành đai căn cứ. Tân chỉ huy căn cứ nói với hãng tin AP, đột nhiên lúc 7 giờ sáng chúng tôi mới được xác nhận quân đội Mỹ đã hoàn toàn rút khỏi. Trong khi đó, đài BBC cho biết khoảng 5.000 tù nhân Taliban vẫn bị giam giữ trong nhà ngục ở căn cứ Bagram. Bộ Quốc phòng Mỹ từ chối bình luận về điều này. Căn cứ Bagram có quy mô giống như một thành phố nhỏ, được Mỹ và đồng minh sử dụng liên tục từ năm 2001. Hồi tháng 4, Tổng thống Joe Biden thông báo kế hoạch rút toàn bộ lính Mỹ về nước trước ngày 11 tháng 9. Tuy nhiên, đến hiện tại, Lầu Năm Góc kỳ vọng sẽ hoàn thành việc rút quân vào cuối tháng 8, sớm hơn nhiều so với hạn chót mà ông Biden đề ra. Theo đài CNN, hiện còn khoảng 1.000 binh sĩ thực hiện nhiệm vụ bảo vệ cho Đại sứ quán Hoa Kỳ ở thủ đô Kabul. Mới đây, bà Mary Trump, cháu gái của Tổng thống Trump và là một trong những người chỉ trích ông mạnh mẽ nhất, cho rằng con gái Ivanka Trump còn ít trung thành hơn so với giám đốc tài chính tập đoàn Trump Organization, ông Alan Weisselberg, người đang vướng vào hàng chục cáo buộc hình sự về gian lận thuế. Ông Alan Weisselberg, giám đốc tài chính trong tập đoàn của cựu Tổng thống Donald Trump, đã phủ nhận 15 cáo buộc, bao gồm gian lận thuế và cố tình làm sai lệch hồ sơ kinh doanh. Vị giám đốc kỳ cựu nói rằng bản thân ông và tập đoàn Trump Organization không làm gì sai, bất chấp công tố viên New York đang nhúng sâu vào cuộc điều tra và dự kiến sẽ tiến hành khởi tố thêm. Ông Weisselberg bị cáo buộc đã tránh thuế đối với khoản thu nhập khoảng 1,7 triệu đô la từ năm 2005 đến năm 2017. Về việc này, bà Mary Trump, tác giả viết sách kiêm nhà thần kinh học, đưa ra bình luận rằng các công tố viên đừng mong chờ sự hợp tác của ông Weisselberg, bởi vì những người khác có thể dao động, nhưng vị giám đốc tài chính này tuyệt đối trung thành với ông Trump, thậm chí còn hơn cả sự trung thành của Ivanka Trump, ái nữ của cựu Tổng thống Mỹ. Bà Mary nhận xét về cháu gái ruột của mình, Ivanka sẽ không kiên định được như vậy. Bà thẳng thừng nói thêm, Ivanka luôn có nhiều hơn một chỗ dựa, phía bên gia đình nhà chồng rất giàu có, chính là một điểm tựa như vậy. Liên quan đến tòa nhà sụp đổ ở bang Florida, Mỹ, giới chức đang bày tỏ lo ngại lớn đối với một công trình lân cận là tòa Champlain Towers Park. Chính quyền địa phương nói rằng tòa nhà giống như sinh đôi, cùng một cách xây dựng, cùng một chủ đầu tư giống hệt như chung cư đã bị sập. Tòa nhà Champlain Nam 12 tầng đã bất ngờ sập xuống cách đây gần 2 tuần và giới chức đang đặc biệt lo ngại về tòa nhà sinh đôi là tòa nhà Champlain Park ở ngay gần đó. Ông Joe Bucky, thị trưởng thị trấn Subside cho biết, hai tòa nhà được xây dựng bởi cùng một chủ đầu tư, cùng một thời điểm, cùng bản kế hoạch và dường như cũng sử dụng chung nguồn cung cấp vật liệu. Bởi vì chúng tôi chưa hiểu nguyên nhân tòa nhà khu Nam sụp đổ, chúng tôi đang rất lo ngại về tòa nhà khu Bắc và những cư dân sống bên trong. Hiện tại, các chuyên gia xây dựng và hội đồng thị trấn đang nỗ lực đánh giá an toàn, trích lời ông thị trưởng cho biết. Đến ngày 6 tháng 7 đã có 36 thi thể được tìm thấy từ đống đổ nát của tòa chung cư bị sập, bao gồm 3 trẻ em, và còn 109 nạn nhân chưa được phát hiện. E rằng lành ít dữ nhiều. Việc cứu hộ nạn nhân đang diễn ra khẩn trương trước khi cơn bão Elsa tấn công gần bang Florida và làm phức tạp thêm tình hình. Thưa quý vị, Thủ tướng Justin Trudeau vào ngày 6 tháng 7 đã bổ nhiệm bà Mary Simon, một cựu đại sứ, phóng viên và nhà hoạt động vì quyền lợi cộng đồng Inuit, trở thành nữ toàn quyền người bản địa đầu tiên đại diện cho nữ hoàng Anh ở Canada. Câu chuyện về cách đối đãi với người gốc bản địa luôn gây nhức nhối suốt chiều dài lịch sử của Canada, đặc biệt là trong những tháng gần đây. Kể từ tháng 5, hàng trăm ngôi mộ tập thể của trẻ em đã được phát hiện bên dưới các ngôi trường công giáo cũ, là nơi mà trẻ em bản địa bị ép buộc rời xa gia đình để theo học, với rất nhiều em không bao giờ trở về. Ủy ban Sự thật và Hòa giải đã gọi vụ việc này là một hành động diệt chủng về văn hóa. Giữa bối cảnh đó, Canada lại có nữ toàn quyền đầu tiên, bà Mary Simon là người gốc bản địa.
Bà phát biểu, việc bổ nhiệm tôi diễn ra vào một thời điểm đặc biệt trong nền lịch sử chung của các sắc tộc ở Canada. Tôi sẽ nỗ lực làm việc mỗi ngày để cố gắng chữa lành và mang đến sự ổn định, thịnh vượng cho xã hội Canada. Mặc dù chủ yếu đóng vai trò nghi lễ, song toàn quyền cũng nắm giữ vị trí tổng tư lệnh lực lượng vũ trang Canada và đại diện cho Canada tại các sự kiện, buổi lễ và các chuyến thăm chính thức trong và ngoài nước. Chuyển sang thông tin về phòng chống dịch Covid-19, thưa quý vị, vì thiếu nguồn vaccine mà một số lượng khổng lồ nước nghèo buộc phải dừng chương trình tiêm chủng Covid-19. Hiện COVAX đang nỗ lực đàm phán với các nhà sản xuất vaccine để mở rộng quy mô trợ cấp cho các nước nghèo và đang phát triển. Kể từ cuối tháng 2, COVAX đã phân phối khoảng 95 triệu liều cho 134 quốc gia. Hiện tổ chức đang đa dạng hóa danh mục vaccine và tiến hành đàm phán với các nhà cung cấp vaccine mới. Liên minh toàn cầu về vaccine và tiêm chủng Gavi, đơn vị phối hợp với Tổ chức Y tế Thế giới WHO, điều hành COVAX, thông báo nguồn vaccine COVID-19 sẽ tăng mạnh vào quý 4. Ông Tedros Adhanom Ghebreyesus, người đứng đầu Tổ chức Y tế Thế giới WHO, nói rằng thế giới đang phải đối mặt với một đại dịch kép. Chúng ta đang phải đối mặt với đại dịch kép. Các quốc gia đã gỡ phong tỏa là những nước kiểm soát phần lớn thiết bị cứu sinh, thiết bị bảo vệ cá nhân, thiết bị xét nghiệm, oxy và đặc biệt là vaccine. Trong khi đó, các nước không có đủ nguồn cung đang phải đối mặt với số ca nhập viện và tử vong tăng cao do các biến chủng của virus corona. John Ryan, một quan chức y tế cấp cao của Ủy ban châu Âu, chia sẻ trong một cuộc họp báo rằng Liên minh EU sẽ tặng thêm 100 triệu liều vaccine COVID-19 cho các nước có thu nhập trung bình thấp vào cuối năm thông qua COVAX. Thưa quý vị, tại Úc, giới chức bang New South Wales vừa ban hành kéo dài lệnh phong tỏa thêm một tuần, cảnh báo rằng biến chủng Delta lây nhiễm nhanh đã trở thành một nhân tố mới làm thay đổi hoàn toàn cục diện phòng chống COVID-19. Thành phố Sydney, thủ phủ bang New South Wales với dân số hơn 5 triệu người đã phong tỏa từ ngày 26 tháng 6 sau khi biến thể Delta làm số ca nhiễm tăng cao. Giới chức đã buộc lòng phải ban hành quyết định phong tỏa trong bối cảnh toàn nước Úc có tốc độ tiêm chủng chậm. Quyết định nghiêm ngặt yêu cầu người dân ở nhà dự kiến sẽ kết thúc vào thứ Sáu tuần này, nhưng mới đây giới chức đã gia hạn phong tỏa đến ngày 16 tháng 7. Thủ hiến bang bà Gladys Berejiklian chia sẻ rằng biến chủng Delta thực sự là một tác nhân thay đổi cục diện, nó quá dễ lây nhiễm và lây lan nhanh hơn bất kỳ biến chủng nào khác từ trước đến nay. Hiện tại, Sydney đang chống chọi với đợt bùng phát dịch nghiêm trọng nhất trong vòng một năm qua. Số ca nhiễm trong 3 tuần gần đây ở riêng Sydney đã vượt hơn 350 trường hợp, trong khi Úc từng được xem là một trong những nền kinh tế phát triển đã khống chế dịch Covid-19 thành công bậc nhất trên thế giới. Trong khi đó, thủ đô Paris, Pháp đang chật vật thoát ra khỏi bóng đen của đại dịch, gây tàn phá nghiêm trọng ngành du lịch và các hoạt động kinh tế nói chung. Trong đợt cao điểm du lịch mùa hè năm nay, du khách dần trở lại thủ đô hoa lệ của nước Pháp, chủ yếu là khách châu Âu và Hoa Kỳ. Tuy nhiên, không khí nhìn chung vẫn khá vắng vẻ và ảm đạm. Paris đã không còn chứng kiến dòng khách ồn ào đông đảo từ các nước châu Á và Mỹ như thời trước Covid-19. Hiện giờ, khi số ca nhiễm ở Pháp có chiều hướng giảm xuống, giới chức cũng bắt đầu nới lỏng các quy định hạn chế, chẳng hạn như không còn bắt buộc đeo khẩu trang và cũng đã dỡ bỏ lệnh giới nghiêm ban đêm. Thế nhưng các chủ hộ kinh doanh cho biết còn lâu mới có thể kỳ vọng ngành du lịch sẽ hoạt động sôi nổi trở lại. Văn phòng du lịch Paris cho biết kinh đô ánh sáng từng đón tới hơn 10 triệu du khách trong những tháng mùa hè, nhưng vào năm 2020, con số này giảm xuống chỉ còn 2 triệu người. Văn phòng du lịch Paris hy vọng lượng khách có thể đạt mức 5 triệu người vào mùa hè năm nay. Theo thống kê năm 2019, ngành du lịch chiếm khoảng 6,5% trong cơ cấu kinh tế của vùng đô thị Paris. Quý vị thân mến, thật kỳ diệu khi bây giờ các robot có thể tự sửa chữa khi bị thương như da người vậy, nhờ vào bọt thông minh Airform, sáng chế của các nhà nghiên cứu tại Đại học Quốc gia Singapore. Vật liệu này còn giúp robot trở nên thông minh hơn và cảm nhận được các vật thể ở gần. Hãy cùng tìm hiểu thông tin thú vị này quý vị nhé! Airform giống như bọt biển được truyền các hạt kim loại cực nhỏ, thêm các điện cực nhỏ bên dưới bề mặt. Khi có áp lực, các hạt kim loại sẽ tiến gần lại với nhau trong ma trận polymer, làm thay đổi tính chất điện. Những thay đổi này có thể được thu nhận bằng các điện cực được kết nối với máy tính giúp robot biết mình cần phải làm gì. Việc áp dụng bọt thông minh lên bàn tay robot không chỉ giúp chúng phát hiện lượng mà cả hướng lực tác động. Nhờ thế mà robot trở nên thông minh hơn, tương tác tốt hơn. Tôi nghĩ rằng loại vật liệu này có thể được ứng dụng rộng rãi, đặc biệt là trong chế tạo robot và thiết bị giả. Các lĩnh vực này luôn đòi hỏi robot phải thông minh hơn khi làm việc xung quanh con người. Ví dụ, ngay cả khi chúng ta chưa thực sự chạm vào nó, robot cũng có thể phát hiện được sự hiện diện của con người và sẽ không làm gì gây hại cho chúng ta cả. Đặc biệt thì bọt thông minh cũng giúp robot tự sửa chữa khi bị hư hỏng, như khi bị cắt thành một nửa, robot có thể hợp nhất lại thành một mảnh. Nhóm nghiên cứu hy vọng vật liệu này có thể được đưa vào sử dụng thực tế trong vòng 5 năm tới. Thưa quý vị, phần cuối của chương trình thì Ngọc Mai xin mời quý vị chiêm ngưỡng những hình ảnh tuyệt đẹp của lâu đài cát cao nhất thế giới mới được khánh thành ở Đan Mạch vào tuần trước.
Với chiều cao 21,16 m, lâu đài cát ở Đan Mạch này được ghi nhận là lâu đài cát cao nhất thế giới. Lâu đài này cao 21,16 m và nó cao hơn tác phẩm giữ kỷ lục trước đó khoảng 3 m. Được biết, lâu đài cát được xây dựng từ khoảng 4,8 tấn cát, vốn là chất liệu của một tác phẩm điêu khắc. Loại cát được sử dụng chứa 10% đất sét nên có độ bám dính rất tốt. Pháo đài cũng được bôi thêm một lớp keo để có thể trụ vững qua mùa đông. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 8 tháng 7 trên kênh FBNC. Những tin tức mới nhất và nóng nhất xoay quanh vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.